rể Đức Cương. Và đặc biệt hơn, quý vị thân mến, ngày hôm nay là ngày sinh nhật của chú rể Đức Cương. Chúng ta sẽ cùng lắng lại một giây phút dành tặng cho đứa bạn của chúng ta ngày vui trong buổi tối ngày hôm nay. Một tràng lễ thật lớn lên, xin mời chú rể sẽ cùng tôi đến chúc mừng sinh nhật ngày vui hôm nay. Happy birthday to you. Xin được chúc mừng sinh nhật, xin chúc hai em cho năm thịnh viên mãn và đầu nhiệm vui đề. Thì quý vị thân mến, và đến với nơi quý của các bạn ngày hôm nay, có cơ gì chú bác gần xa đời mình, nơi làm trên xóm dưới tương đồng cho bao hạnh phúc đón mừng tương lai. Xin mời hai em sẽ cùng quay trở lại với sân khấu tình yêu hạnh phúc ngày hôm nay. Vâng, và xin mời các dân có thể cho em xin đồng chiều xin được xin hai chén rượu được không ạ? Hai chén rượu ạ. Happy birthday, happy birthday. Với buổi sinh nhật trong buổi tối ngày hôm nay, xin mời cô dâu chú rể của chúng ta những lời chúc mừng sinh nhật tốt đẹp nhất. Xin mời em sẽ cùng từ từ quay mặt vào nhau. Một ly rượu sao bôi. Một, hai, ba, xin mời. Xin chào các bạn thân mến, được mời quý vị ở phía dưới ạ. Một tay lớn vào đây các bạn. Happy birthday to you. Cảm ơn hai bạn rất nhiều. Những ngày sinh nhật cuối cùng ý nghĩa luôn. Xin chúc mừng chú rể Trung Dương, Đức Cương và cô dâu Mai Mai. Sau đây xin mời em sẽ cùng trở về với vị trí hạnh diện của mình. Đây là quý vị thân mến, chúng ta dùng